Xin chào mọi người, mình là Danh và bạn đang nghe kênh podcast tiếng Việt giọng miền Nam với cô Danh. Đây là kênh podcast dành cho các bạn đang học tiếng Việt. Và đây cũng là nơi mình sẽ nói nhiều hơn về tiếng Việt, cuộc sống và văn hóa của người Việt dưới góc nhìn của mình, một giáo viên dạy tiếng Việt. Hy vọng 15 phút tới đây bạn sẽ thấy gần gũi hơn với tiếng Việt và với mình nữa. Để luyện nghe hiệu quả nhất, bạn hãy thử cố gắng nghe mà không cần nhìn phụ đề trước nha. Và cũng đừng quá lo lắng nếu gặp những từ hay cụm từ khó, vì mình đã chuẩn bị sẵn phụ đề bằng cả tiếng Anh và tiếng Việt ngay trong video này. Ngoài ra, ở phần cuối cùng của mỗi podcast, mình sẽ cùng bạn nhìn lại và giải thích kỹ hơn những từ và cụm từ khó đã xuất hiện trong mỗi tập. Giờ thì cùng mình bắt đầu tập podcast hôm nay nha. Mọi người có biết Tết là gì không? Đã 2 tuần rồi kể từ ngày mình bắt đầu ăn Tết, và bây giờ mình vẫn còn đang lụy Tết lắm. Vậy Tết và ăn Tết là gì? Sau đây mình sẽ chia sẻ với mọi người những điều mà mình và gia đình mình đã làm để chuẩn bị cho dịp Tết vừa rồi nha. Và mình mong sau tập hôm nay mọi người cũng sẽ hiểu hơn về Tết ở Việt Nam. Mình sống ở miền Nam Việt Nam nên đã quen với cái nắng, cái gió và cái nóng ở đây rồi. Nhưng vào những ngày sát Tết thì miền Nam của mình lại trở lạnh. Đây là thời tiết yêu thích nhất của mình trong năm. Không khí se se lạnh vừa đủ để mình lôi cái hoodie trong tủ ra mặc. Và nó cũng khiến mình háo hức mong chờ một dịp Tết sắp tới. Mình sống ở thành phố Phan Thiết. Đây là một thành phố ven biển, cách thành phố Hồ Chí Minh khoảng 3 tiếng đi xe hơi. Không khí Tết ở Phan Thiết có lẽ bắt đầu từ ngay sau Noel, tức là Giáng sinh đó mọi người. Khi các quán cà phê và nhà hàng bắt đầu trang trí Tết, đường phố lúc này cũng đông đúc hơn vì có nhiều người bắt đầu về quê để đón Tết. Tết ở Việt Nam thì cũng giống như Giáng sinh ở các nước phương Tây. Đây là dịp để mọi người trở về bên gia đình. Đây cũng là kỳ nghỉ dài nhất trong năm, là khoảng thời gian hiếm hoi mà mọi người được nghỉ ngơi, được tận hưởng những bữa ăn đoàn viên cùng gia đình. Và có lẽ đó cũng là lý do vì sao người ta hay gọi là ăn Tết. Kỳ nghỉ Tết thường kéo dài từ ngày 25 tháng 12 âm lịch tới hết ngày 6 hoặc ngày 7 tháng 1 âm lịch năm sau. Những ngày đầu năm âm lịch này, người Việt mình hay gọi là mùng. Ví dụ như mùng 1 là ngày 1 tháng 1 âm lịch. Và cũng có một cụm từ mà ở Việt Nam mọi người hay nói với nhau, đó là về nhà ăn Tết. Đây là cụm từ dùng để nói về những người đi học, đi làm xa quê. Vào dịp Tết này, họ có thể về quê, về nhà để đón Tết cùng gia đình. Vì mình vẫn đang sống cùng gia đình tại Phan Thiết, nên mình không về nhà ăn Tết như nhiều người bạn khác của mình. Thay vào đó, mình thường bắt đầu cùng mẹ chuẩn bị cho cái Tết của gia đình mình ngay từ khoảng ngày 23 tháng 12 âm lịch. Và bây giờ, hãy cùng mình xem qua những việc mình đã làm để chuẩn bị cho Tết 2026 vừa qua nha. Mọi người biết không, việc mà mình và có lẽ phần lớn mọi người sợ nhất dịp Tết đó là dọn nhà ăn Tết. Việc dọn nhà để ăn Tết không chỉ là vấn đề về vệ sinh đâu. Theo mình, nó còn có ý nghĩa thanh lọc rất tâm linh. Người Việt quan niệm rằng dọn sạch bụi bẩn là để xua đuổi những điều không may, những năng lượng tiêu cực của năm cũ ra khỏi cửa, và để nhường chỗ cho may mắn, những điều mới mẻ mà năm mới sẽ mang lại nữa. Nếu nhà không sạch thì năm mới sẽ không may mắn, suôn sẻ đâu nha. Mình luôn bật một playlist, một danh sách các bài nhạc Tết thật sôi động để vừa dọn nhà vừa nghe. Việc nghe nhạc giúp mình làm việc nhà sung hơn, đỡ mệt hơn. Nếu mọi người tò mò mình hay nghe gì trong lúc dọn nhà, mình sẽ để đường link playlist nhạc Tết mình hay nghe ở phần mô tả nha. Và có một từ liên quan tới việc dọn nhà mà mình muốn chia sẻ với các bạn, đó là sạch kinh kít. Ví dụ trong câu
Dọn nhà ăn Tết thì phải dọn sạch kin kít. Sạch kin kít có nghĩa là rất rất sạch, không còn một vết bẩn nào. Bạn có thích nhà của bạn sạch kin kít không? Bình luận cho mình biết với nha. Sau khi nhà cửa đã sạch kin kít rồi thì phần mình mong đợi nhất cũng tới, đó là trang trí. Với những người con miền Nam như mình thì có một câu nói rất quen thuộc, đó là thấy cây mai là thấy Tết. Mọi người cứ tưởng tượng cây mai hay hoa mai đối với người Việt Nam ở miền Nam mình cũng giống như cây thông đối với các bạn ở phương Tây vậy đó. Nếu Giáng sinh các bạn treo quả cầu trang trí lên cây thông, thì Tết tụi mình sẽ treo những phong bao lì xì đỏ, những câu đối nhỏ lên cành mai. Màu vàng của hoa mai đại diện cho tài lộc và cho sự thịnh vượng. Một cây mai nở rộ đúng mùng 1 Tết, có nghĩa là năm mới của bạn sẽ cực kỳ rực rỡ và khởi sắc. Nói về gu trang trí thì mình cũng hơi truyền thống một chút xíu. Mình thường giữ lại những món đồ trang trí từ năm này qua năm khác. Nói thiệt là mình cũng muốn tiết kiệm một chút, nhưng mà mình cũng không cưỡng lại được sức hút của chợ Tết đâu. Cứ đi dạo lòng vòng chợ Tết, thấy cái gì hay hay, dễ thương là mình lại mua về thêm à. Để cây mai năm nay khác với năm ngoái một chút chứ. Đặc biệt, mình cực kỳ thích trang trí cây mai và nhà của mình với đèn nhấp nháy và các câu đối đỏ. Có một chút ánh sáng lung linh và những dòng chữ mang ý nghĩa bình an dán trước cửa hoặc treo lên cành mai. Mình cảm thấy ngôi nhà của mình không chỉ đẹp hơn mà còn Tết hơn nữa. Vào ngày 23 tháng 12 âm lịch, hay còn được gọi là 23 Tết, mọi người thường sẽ tiễn ông Táo về trời. Ông Táo trong tín ngưỡng Việt Nam bao gồm 2 ông và một bà, đại diện cho thần nhà, thần bếp và thần đất. Đây là những vị thần theo sát cuộc sống sinh hoạt của gia đình trong cả một năm trời. Mọi người tin rằng vào ngày này các vị thần sẽ cưỡi cá chép bay lên trời, bay về thiên đình để báo cáo với Ngọc Hoàng tất cả những chuyện vui, buồn, tốt, xấu của gia đình trong một năm qua. Lễ cúng này cũng như một lời cảm ơn và mong cầu các vị thần sẽ nói tốt cho gia đình mình để cả nhà có thể đón một năm mới bình an. Ở miền Bắc, theo mình biết thì mọi người thường có phong tục thả cá chép, tức là mua cá chép về rồi đem ra sông, rạch gần nhà để phóng sinh. Còn ở miền Nam thì mọi người ít khi làm như vậy lắm. Và cũng tùy mỗi gia đình thì sẽ có văn hóa khác nhau nữa. Riêng gia đình của mình thì chỉ dọn dẹp nhà cửa, đặc biệt là nhà bếp thiệt sạch sẽ, sạch kin kít luôn. Sau đó thì cúng bánh kẹo, trái cây, thắp nhang và đọc văn khấn thôi. Và có một việc mà mình luôn thực hiện mỗi dịp cuối năm, thường là vào ngày 27 hoặc 28 Tết, đó là đi tảo mộ. Tảo trong tảo mộ có nghĩa là làm sạch, lau dọn, sửa sang, và mộ là nơi yên nghỉ của những người đã khuất. Đối với người Việt Nam thì đây là cách tụi mình bày tỏ lòng hiếu thảo, biết ơn những người đã khuất trong gia đình trước khi một năm mới tới. Mọi người biết không, cảm giác lúc đó cũng lạ lắm. Mình cùng các thành viên khác trong gia đình ngồi cạnh mộ ông bà giữa cái nắng nhẹ và gió của những ngày cuối năm. Cảm giác đó lạ là vì mình không hề thấy buồn hay đáng sợ gì hết. Ngược lại mình thấy rất ấm áp. Mình thường ngồi đó tâm sự kể cho ông bà nghe là: ông bà ơi, năm nay con đã làm được những việc này nè. Hay là chia sẻ về những dự định mà năm tới mình sẽ làm, và mong là ông bà sẽ tiếp tục dõi theo, phù hộ cho mình. Việc này thì cũng giống như là một lời mời ăn Tết mà gia đình gửi tới ông bà vậy. Tụi mình sẽ dọn dẹp mộ thật sạch sẽ, thắp một nén nhang và tin rằng linh hồn của ông bà sẽ theo khói nhang đó về nhà để cùng ăn Tết với gia đình. Vào đêm giao thừa, mình để ý thấy mọi người thường chia ra làm 2 team rõ rệt.
Một team sẽ lên đồ ra đường xem pháo bông và team còn lại thì chọn ở nhà. Mình thuộc team thứ hai nha. Nhiều bạn có thể nghĩ ở nhà đêm giao thừa thì hơi chán. Nhưng với mình thì đó là khoảng thời gian quý giá nhất trong năm. Thường thì mình sẽ ở nhà cúng giao thừa với mẹ. Sau khi làm xong các việc cần làm thì hai mẹ con mình sẽ ngồi lại và lì xì cho nhau. Mọi người có biết lì xì là gì không? Nếu biết lì xì là gì, mọi người hãy để lại một biểu tượng phong bao lì xì đỏ ở dưới phần bình luận nha. Sau đó thì hai mẹ con mình sẽ chúc nhau năm mới vui vẻ, cười nói một chút xíu rồi đi ngủ sớm. Nghe có vẻ hơi giống như thói quen của người già, nhưng nó thực tế lắm nha mọi người. Vì sáng mùng 1 Tết, nhà mình năm nào cũng phải dậy sớm để chuẩn bị cho những nghi lễ đầu năm. Ví dụ như đi chùa nè, thắp nhang bàn thờ ông bà nè, và ghé qua nhà người thân để chào hỏi đầu năm. Cho nên là việc nghỉ ngơi đầy đủ để nạp năng lượng là điều mình rất ưu tiên luôn. Dù Tết năm nào cũng dọn nhà, cũng mua mai, cũng cúng giao thừa, nhưng với mình, những việc này chưa bao giờ là chán hết. Ngược lại, nó giống như một trạm dừng chân, cho mình nhiều thời gian hơn để gắn kết với gia đình. Và mình cũng cảm thấy rất vui vì hôm nay mình được ngồi đây và chia sẻ những điều này đến với các bạn. Trước khi kết thúc tập podcast ngày hôm nay, mình muốn cùng các bạn điểm lại một vài từ, cụm từ mà tụi mình đã nhắc trong tập ngày hôm nay nha. Ở phần đầu tiên, mình có nhắc tới từ lụy trong câu đã 2 tuần rồi kể từ ngày mình bắt đầu ăn Tết và bây giờ mình vẫn còn đang lụy Tết lắm. Lụy một điều gì đó nghĩa là mình rất yêu điều đó và mình chưa sẵn sàng để từ bỏ nó. Mọi người còn có thể xài từ lụy này khi nói về tình yêu. Ví dụ lụy một ai đó là khi mình quá yêu người đó, dù họ không tốt với mình, nhưng mình vẫn muốn yêu và không muốn từ bỏ họ. Tiếp theo là ăn Tết. Tết là kỳ nghỉ dài nhất trong năm để mừng năm mới trong lịch âm. Và ăn Tết giống như đón Giáng sinh ở các nước phương Tây, khi mọi người được nghỉ làm, nghỉ học để về nhà và cùng nhau ăn những bữa ăn đoàn viên. Sạch kinh kích. Đây là tính từ để mô tả trạng thái sạch sẽ tuyệt đối, không còn một vết bẩn nào. Cây mai hay hoa mai. Đây là một loại hoa có màu vàng rực rỡ, thường xuất hiện vào dịp Tết ở miền Nam Việt Nam. Loài hoa này đại diện cho sự khởi sắc và tài lộc của chủ nhà trong ngày đầu năm. Tiếp theo là tảo mộ. Tảo mộ có nghĩa là đi thăm và dọn dẹp, sửa sang nơi yên nghỉ của tổ tiên vào cuối năm, như một cách bày tỏ lòng hiếu thảo và biết ơn tới họ. Và cuối cùng là phù hộ. Ví dụ trong câu, mình mong ông bà sẽ tiếp tục phù hộ cho mình. Phù hộ là một từ Hán Việt. Mình dùng từ này khi muốn nói về việc thần linh, Phật hay tổ tiên giúp đỡ, che chở và bảo vệ mình khỏi những tai họa, những rủi ro. Và nó cũng mang ý nghĩa là cầu mong may mắn, bình an trong cuộc sống và trong công việc nữa. Trong số những từ và cụm từ mình vừa nhắc lại ở trên, bạn thích từ hay cụm từ nào nhất? Và có từ hay cụm từ nào bạn cần mình giải thích thêm không? Hãy cho mình biết dưới phần bình luận nha. Và cuối cùng, dù bạn đang ở Việt Nam hay ở đâu đi chăng nữa, mình hy vọng bạn đã phần nào cảm nhận được hơi ấm và không khí Tết thông qua những gì mình vừa chia sẻ với các bạn. Và tập podcast hôm nay của Tiếng Việt giọng miền Nam với cô Danh cũng đã hết rồi. Chào bạn và hẹn gặp lại bạn trong những tập tiếp theo. Chúc bạn một ngày vui và tràn đầy tiếng Việt nha.